Xin chào quý vị và bà con, rất vui được gặp lại quý vị và bà con trong chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Quý vị và bà con thân mến, mô hình nuôi gà đẻ trứng đang dần trở thành một trong những mô hình mũi nhọn của ngành chăn nuôi gà. Quá trình sản xuất trứng sẽ bắt đầu khi gà đạt khoảng 18 đến 22 tuần tuổi. Tỷ lệ trứng sẽ đạt tới đỉnh cao khoảng 90 đến 95% ở 6 đến 8 tuần sau đó, rồi sản lượng trứng sẽ giảm dần còn khoảng 50 đến 70% sau 12 tháng đẻ. Do vậy, việc hiểu rõ các yếu tố nào ảnh hưởng đến sản lượng trứng của đàn gà là rất quan trọng. Điều này sẽ giúp bà con giữ cho đàn gà nhà mình có được năng suất cao nhất. Và bây giờ, Dr. Vet sẽ cùng quý vị và bà con tìm hiểu về các yếu tố ảnh hưởng đến sản lượng trứng của gà đẻ. Thứ nhất, đó là giống gà. Quý vị và bà con thân mến, khâu quan trọng nhất để quyết định sự thành công hay thất bại của trang trại nuôi gà lấy trứng đó là khâu chọn giống, vì nó quyết định đến sản lượng trứng và hiệu quả kinh tế của người nuôi. Trước khi mua con giống, quý vị và bà con cần nghiên cứu kỹ về các giống gà siêu trứng để lựa chọn ra được giống gà đẻ trứng tốt, thích nghi với điều kiện khí hậu vùng miền nhà mình. Hiện nay, có rất nhiều các giống gà có thể nuôi để lấy trứng thương phẩm, nhưng thông dụng nhất, quý vị và bà con có thể tham khảo đó là giống gà Ai Cập và giống gà Lương Phượng. Để đàn gà đẻ cao nhất, năng suất nhất thì khâu chọn lọc gà hậu bị lên đẻ là cực kỳ quan trọng. Gà lên đẻ cần đạt độ đồng đều, mào tích phát triển đỏ tươi, lông bóng mượt, chân thẳng, không dị tật. Trong quá trình nuôi, quý vị và bà con nên lọc bỏ những con gà không đạt yêu cầu như gà béo quá, gầy quá, gà bị dị tật, mào tích kém phát triển vì sẽ làm ảnh hưởng đến năng suất sản xuất trứng của gà. Thứ hai đó là ánh sáng. Quá trình sản xuất trứng gà có liên quan mật thiết đến sự thay đổi độ dài của ngày. Trong chăn nuôi gà đẻ trứng, nếu quý vị và bà con tác động ánh sáng hợp lý thì có thể tăng năng suất trứng lên 7%. Gà đẻ cần thời gian chiếu sáng từ 14 đến 16 giờ một ngày. Quý vị và bà con có thể lắp đặt bóng đèn LED để cung cấp ánh sáng cho đàn gà sinh sản thay vì sử dụng bóng đèn sợi đốt. Vì thực tế, đèn LED cung cấp ánh sáng phù hợp hơn với nhu cầu của gà. Gà sẽ ít giật mình hơn, đẻ tốt hơn mà lại tiết kiệm điện cho quý vị và bà con. Với gà chuẩn bị vào đẻ, chế độ chiếu sáng lên duy trì tăng lên 15 phút so với giai đoạn gà hậu bị cho đến khi đạt 16 giờ một ngày. Giữ thời gian chiếu sáng 16 giờ một ngày trong thời gian từ 1 đến 2 tuần, sau đó lại quay trở lại thời gian chiếu sáng 14 giờ một ngày một tuần, rồi lại tăng thời gian chiếu sáng 15 phút mỗi ngày mỗi tuần cho tới khi đạt 16 giờ một ngày. Cứ như vậy, với chế độ chiếu sáng này, gà sẽ tạo trứng tốt, hấp thụ thức ăn tốt, năng suất và hiệu quả chăn nuôi sẽ tăng lên. Thứ ba, đó là mật độ nuôi. Mật độ nuôi là một trong các yếu tố quan trọng cho sự sinh sản của gà đẻ. Nếu mật độ nuôi quá cao sẽ ảnh hưởng không tốt đến khả năng sinh trưởng và phát triển, cũng như năng suất sản xuất trứng của gà. Ngược lại, nếu mật độ nuôi quá thấp sẽ làm lãng phí diện tích nền chuồng. Vào mùa nóng ẩm, nếu quý vị và bà con nuôi theo hình thức nuôi dưới nền thì nên nuôi với mật độ 3 con trên mét vuông, tính chung cho cả đàn trống và mái. Và mùa lạnh, có thể nuôi với mật độ 4 con trên mét vuông. Và để duy trì mật độ nuôi thì quý vị và bà con nên chia thành các ô nuôi từ 300 đến 500 con trên một ô. Điều này sẽ tránh tình trạng lây lan bệnh và mật độ nuôi không đồng đều trong chuồng. Để cải thiện môi trường chăn nuôi hiệu quả, xử lý nền chuồng nuôi gà giảm mùi hôi chuồng trại, giúp vật nuôi giảm các bệnh liên quan đến đường tiêu hóa và hô hấp, quý vị và bà con có thể sử dụng các loại men vi sinh giúp xử lý nền chuồng của công ty Sao Mai như Biolac, Biofarm, Biobet. Các vi sinh vật có lợi trong các sản phẩm này sẽ giúp tăng khả năng phân hủy dinh dưỡng trong chất thải, giảm thiểu quá trình hình thành các khí thải gây mùi, hạn chế tối đa điều kiện phát triển của các nhóm vi khuẩn gây mùi và những tác nhân chính làm ảnh hưởng môi trường chuồng trại trong suốt quá trình chăn nuôi. Yếu tố thứ tư đó là dinh dưỡng cho gà đẻ. Quý vị và con thân mến, gà đẻ rất nhạy cảm với các biến động về chất lượng của thức ăn. Điều này được thể hiện ngay ở năng suất trứng. Nếu gà được bổ sung chế độ dinh dưỡng đầy đủ và cân đối sẽ cho năng suất trứng ổn định trong thời gian dài. Vì vậy, quý vị và bà con cần tìm hiểu chế độ ăn, chế độ dinh dưỡng hay các loại thức ăn nào phù hợp cho gà đẻ trứng. Và không phải đợi đến khi gà lớn mới bắt đầu tập trung chế độ ăn mà cần lên kế hoạch ăn uống ngay từ khi gà còn nhỏ. Trong giai đoạn gà con và gà hậu bị, quý vị và bà con nên cho gà ăn thức ăn chứa nhiều chất khoáng và đạm, vì thông thường đến 12 tuần tuổi là gà đã hoàn chỉnh khung xương. Trong giai đoạn gà đẻ, cần cung cấp đầy đủ và cân đối dinh dưỡng cho gà để giúp cho gà có năng suất trứng ổn định. Chế độ dinh dưỡng cần đảm bảo, thứ nhất là về nước uống. Nước uống rất quan trọng cho gà.
Trên đây là bảng nhu cầu nước uống cần thiết cho gà mà chương trình Nuctovet đưa ra. Quý vị và bà con có thể theo dõi trên màn hình. Lượng nước sẽ có thay đổi lớn khi nhiệt độ chuồng nuôi biến động. Điều này cho thấy là khi thời tiết nắng nóng, quý vị và bà con cần kiểm tra hệ thống máng uống nước liên tục để có thể bổ sung kịp thời cho gà. Thứ hai đó là về thức ăn. Gà đẻ có khẩu phần ăn riêng của mình. Thông thường thì chúng ta cho ăn từ 100 đến 120 g thức ăn trên một con gà mái, tùy vào giống gà và căn cứ vào tình hình thực tế của đàn gà nhà mình mà quý vị và bà con điều chỉnh lượng thức ăn cho phù hợp. Thức ăn sẽ được chia làm 2 bữa, trong đó bữa sáng cho ăn 40% và bữa chiều cho ăn 60% khẩu phần lượng thức ăn trong ngày. Mỗi bữa sẽ cho ăn trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 giờ. Quý vị và bà con cần lưu ý vệ sinh máng ăn và máng uống của gà sạch sẽ để tránh các vi khuẩn, nấm mốc có thể gây bệnh cho gà tồn tại trong đó. Thứ ba là về dinh dưỡng bổ sung. Thưa quý vị và bà con, trong quá trình nuôi gà đẻ trứng thì dinh dưỡng cần bổ sung nhiều nhất cho gà là các chất khoáng, vitamin và axit amin. Đối với các chất khoáng thì canxi và phosphor là hai chất cần thiết hơn cả. Cả canxi và phosphor đều là thành phần của xương. Bộ xương của gà mái có dự trữ một lượng canxi nhất định. Khi gà không được cung cấp đầy đủ canxi, lượng canxi dự trữ sẽ cạn kiệt, sẽ làm giảm sản lượng trứng của gà, vỏ trứng mỏng hoặc là trứng không có vỏ vôi. Và phosphor cũng vậy, sự mất cân bằng của canxi và phosphor sẽ cản trở sự hấp thu và làm giảm sản lượng trứng. Đối với gà đẻ đang trong giai đoạn sản xuất trứng thì tỷ lệ canxi trên phosphor trong khẩu phần dinh dưỡng của gà sẽ là 12 canxi trên 1 phosphor. Một dòng dinh dưỡng nữa cần bổ sung cho gà đó là vitamin và axit amin. Gà không thể tự tổng hợp được một số axit amin thiết yếu để đáp ứng được nhu cầu trao đổi chất của mình. Trong đó, axit amin loại methionine và lysine là hai trong số những axit amin thường thiếu trong khẩu phần dinh dưỡng khi gà bắt đầu đẻ. Vì vậy, quý vị và bà con cần bổ sung các chất này cho gà từ bên ngoài vào để có thể đảm bảo cho gà có được sản lượng trứng tốt nhất. Hiện nay trên thị trường có rất nhiều sản phẩm giúp bổ sung dinh dưỡng cho gà như các sản phẩm giúp bổ sung vitamin, ADE, vitamin tổng hợp, sản phẩm giúp kích thích trứng và duy trì tỷ lệ đẻ đỉnh cao của gà. Và phải lựa chọn sản phẩm nào, cần thiết cho giai đoạn phát triển nào của đàn gà nhà mình, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và bà con trong tập tiếp theo của chuyên đề. Yếu tố thứ 5 ảnh hưởng đến sản lượng trứng của gà đẻ đó là chuồng trại. Hiện nay, phổ biến nhất có 3 kiểu chuồng nuôi gà đẻ đó là chuồng sàn, chuồng nền, chuồng lồng. Mỗi kiểu chuồng đều có ưu và nhược điểm khác nhau. Quý vị và bà con nên lựa chọn kiểu chuồng nuôi sao cho phù hợp với quy mô và điều kiện chăn nuôi của nhà mình. Và yếu tố thứ 6 chúng tôi muốn đề cập tới đó là nhiệt độ. Yếu tố nhiệt độ rất quan trọng đối với năng suất sinh sản của gà. Trong mùa nắng nóng, gà đẻ ở những vùng có khí hậu nóng như khí hậu tại miền Bắc, miền Trung và các gia trại chăn nuôi chuồng hở khi tiếp xúc với nhiệt độ cao sẽ làm ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng của trứng. Nhiệt độ tối ưu nhất cho gà đẻ mà chương trình Nuctovet đưa ra là từ 23 đến 27 độ C. Quý vị và bà con thân mến, trên đây Nuctovet đã tổng hợp cho quý vị và bà con một số các yếu tố ảnh hưởng đến sản lượng trứng của đàn gà đẻ nhà mình. Hy vọng những kiến thức này sẽ giúp ích cho quý vị và bà con trong quá trình nuôi gà đẻ trứng. Trong tập tiếp theo của chuyên đề, chúng tôi sẽ chia sẻ tới quý vị và bà con cách lựa chọn các sản phẩm tăng trứng cho gà. Rất mong được quý vị và bà con đón xem. Mọi thông tin cần trao đổi, quý vị và bà con hãy gọi đến số điện thoại hotline của chương trình 098 222 0717. Xin chào và hẹn gặp lại.